Xin chào tất cả anh em nhé, chào các bạn nhé. Hôm nay có hai cái bộ cửa 4 cánh, một bộ mở trong, một bộ thì mở quay ngoài. Anh em đang sản xuất để quay lại cho anh em tham khảo. Hai bộ này đều dùng bản lề 4D nhé, hiệu Kiên Long. Đây là một kiểu vắt vít. Nếu mà mình không khoan lỗ rộng thì mình dùng vít dài mình xuyên từ bên này sang bên kia cũng được. Anh em các bạn thấy cách nào nó thuận tiện thì làm. Còn những cái này thì phải dùng phải dùng cái nút bịt nhé. Nó bán 100.000 một túi, phải hàng nghìn chiếc. Bịt nó vào nó đẹp. Đây là cây đố chân này. Bản rộng của nó 139. Thì khi mình làm cái đố này thì mình cắt dài dài hơn tí, xong mà mình phay lấy mỗi đầu một cái và chúng ta cắt đầu này, cắt cái đầu này, cắt đầu bên kia, cắt một cái để nó được hai cái mẩu này khác nhau, để làm thành cái dưỡng để mình lấy dấu cho nó chuẩn cái lỗ này nhé. Thì khi đó bắt là nó mới chính xác cái lỗ đấy, thì nó mới phẳng cái bề mặt của nó nhé. Đấy là tạo thành cái dưỡng. Đây là vì cửa 4 cánh nên là mình tăng cường thêm cả ke nữa để giữ cái bề mặt này nó luôn phẳng này. Đấy. Nó không bao giờ nó vặn nữa. Cửa 4 cánh thường nó là mặt tiền, nó rất là quan trọng. Đấy, quay lại cho anh em xem là cái bề mặt nó phải phẳng như này nhé. Thì sau nó mới lên 4 cánh nó mới không bị vặn cửa. Cửa nhôm sinh pha này đơn giản là chỉ có cắt chéo 45 độ với cắt thẳng vuông góc thôi, nhưng mà hoặc là phay thôi, mà nhiều người không thấy nó rất là khó khăn, không phải là đơn giản đâu. Tại vì nó đòi hỏi chính xác gần như là tuyệt đối. Đấy, cái cây ốp chân này mình khoan mồi lỗ trước thì mình bắt cho nó khỏi bị chống vít. Cái lỗ này mình khoan đến phi 10 đấy nha, có cái nút như này. Nút này bịt vào. Đấy, sau là bịt sau. Đấy. Nó sẽ là thẩm mỹ nó rất cao. Rút kinh nghiệm lần trước là bây giờ mua bản lề cánh nha. Đây là 32 chiếc. Mỗi một bộ là 16 cái bản lề. Đây, cái thùng bên dưới này là 16 cái bản lề cánh thì lấy ra xem nào. 16 cái bên này là cánh khung. Mở ra cho anh em xem nó như thế nào nhé. Đây nhá, đây là cái bản lề cánh này. Nếu gói bản lề này chúng ta làm rất là nhàn này. Đấy. Hiệu thì Kiên Long, lõi bằng inox, nhìn long lanh. Cái chân của nó khác cái chân đấy nhá. Chân của cánh khung thì nó sẽ khác với lại chỗ giữa của hai cánh nối với nhau ấy. Thì nó có một cái chân này bé hơn để luồn vào cái đố động ấy. Đấy, nó hay là cái chỗ đấy. Lần trước tôi không biết là mua mỗi cái này mà làm vào giữa đấy là rất là khó làm. Bây giờ rút kinh nghiệm rồi cho nên là muốn làm lại video cho anh em xem. Trước phải xóa đi rồi đấy. Đây nhá, cánh chiều dài 20 cm, xấp xỉ 20 thôi, cứ cho là 20 đi. Cánh khung thế. Nói chung là trình độ về cơ khí rất là cao. Thằng này nó không phải là giả đâu nhá, mà nó hàng thật đấy. Cái hãng này nó sản xuất ra phụ kiện rất là tốt. Và nó muốn bán được thì nó in mỗi cái chữ Kiên Long là vào đấy thôi, chứ còn
nó muốn bán được hàng thì nó in thôi, chứ còn đúng ra nó trình độ nó cũng rất là cao nhá. Đây bản lề cánh khung đây. Đấy thì cái chân nó to hơn nhá. Đây ướm thử cho anh em xem. Có một cái chân kia nó phải gấp đôi cái chân bên này vì nó luồn vào cái đấu động. Đấy. Thế tôi giới thiệu cho anh em là như thế. Và chất lượng của nó thì cũng nhìn thấy biết là rất là tốt, cầm nó rất là chắc tay, mà sơn tĩnh điện ngon lành cành đào. Đấy. Nếu chúng ta mua cái loại này thì chắc chắn là làm nó sẽ nhanh hơn rồi. Chứ còn đây là bản lề của Kim Long chính hãng đây. Nó cũng nhiều ưu điểm, nó cũng rất là nhỏ gọn. 3 cái chịu được 100 cân. Tôi đo cho anh em xem này. 15 phân rưỡi. 15 phân rưỡi thôi. Chân nó cũng rất là bé nhỏ. Thế là nó có nhìn thì cái này nó đang bụi vào thôi, nhưng mà chất lượng sơn có khi còn thua cả cái thằng không chính hãng. Đấy. Cái thằng Kim Long chính hãng này nó dở cái loại ngắn này thì nó chưa sản xuất cái loại cánh, cho nên là anh em rất là khó làm. Nó mới ra cái này cũng mới ra được khoảng độ 2 tháng thôi. Thì mình chỉ làm cửa 2 cánh rồi là 1 cánh thì ok. Nhưng mà sang đến 4 cánh ấy thì phải chấp nhận dùng cái hàng này. Hàng này thì tóm lại nó cũng rất là đẹp nhé. Thằng này 9,5 điểm thì nếu chấm thằng này 9,5 điểm, thằng này 10 điểm. Đấy. Thế cho nên là thôi thì thằng này nó nghĩ ra cái cánh đấy thì dùng cũng là rất là tốt rồi anh em. Đấy. Đấy cái chân bản lề lõi là nó cũng được hóa già hết đấy nha. Đẹp lắm. Nói chung là để tí nữa lắp vào cửa xem là có khi còn chấm hơn cả 10 điểm luôn. Cái này ở Hà Nội rất là dễ mua, nhưng mà đợt trước làm ấy thì lại không biết, chủ quan, không hỏi. Bây giờ biết rồi thì cũng muốn chia sẻ cho anh em để anh em mình áp dụng cho nó bộ cửa nó đẹp. Và quá trình sản xuất thi công lắp đặt nó dễ dàng, không vất vả. Đấy, để gần nhau nhìn trông như là 2 bố con ấy. Thằng này nó dài hơn 4 phân. Đấy. Theo tôi cũng khoái cái thằng dài này hơn nhá. Tương lai là tôi sẽ làm cái loại dài này. Siêu to, khổng lồ. Bộ này là rộng 3 m và cao 3 m nhé. Đấy, cái này lắp rất là dễ. Anh em cứ kẻ thành một đường thẳng để đánh dấu cái chỗ mà lắp bản lề sẵn này. Lọc bỏ răng là đến công trình mình làm cũng được. Đấy. Nói chung là bây giờ mua được cái bản lề cánh này mọi việc nó đơn giản, quá đơn giản. Đấy, nó cái chân của nó là nó sẽ vào đúng cái khe nhỏ nhé. Đấy, và nó còn một cái khe để mình làm cái chốt rút nữa, thế là rất là tuyệt vời. Như này là mọi việc lắp đặt, lắp dựng ở công trình nữa quá đơn giản. Cái này là hay lắm, nó có sẵn cái chỗ bắn vít, xong rồi lại có cái vít khác liên kết vào để giữ bản lề. Đấy, mọi việc rất đơn giản rồi. Bản lề thì đẹp. Cắt cái chỗ gioăng này anh em lưu ý cắt sâu thêm tí cũng được cho nó đỡ bị cộm vào đây.
liên kết cái chân bản lề vào phía trước. Họ đã pha rê sẵn rồi. Cái đó vừa mua đấy cái máy to. Chung là làm bản lề 4D mà mua được cái loại cánh này là rất là nhàn. Có thể là lên cửa là đẹp hơn là so với 4D 3D đấy. Cái này mà ở công trường mà nó có mặt bằng tốt thì mình mang lên đấy mình lắp ghép cũng được. Ở nhà là mình ở xưởng thì mình chỉ cần kiểm tra các khe hở với nhau cứ đều 5 ly là được. Riêng cái khe hở ở giữa thì có thể chúng ta làm cho nó rộng hơn một tí cũng được, từ 6 ly đến 8 ly thì trong quá trình lắp đặt nó sẽ dễ dàng hơn. Vì nó có cái hèm tre rất là rộng. Cái chân của nó cũng được hóa dài hết rồi nhé. Mình có vặn mạnh mấy cũng không sợ nó bị cháy gen đâu. Đấy, cái chân bản lề này thì nó có 7 con vít tự khoan để xuyên bắt vào cái đố động nha. Đếm cho anh em xem này. 1 2 3 4 5 6 7. Và 4 con vít vặn bình thường. 1 2 3 4. Đấy. Cái đố động nha, cái đố động thì bắt vào đây thì trước cũng có anh em comment là liên kết vít từ trong ra thì sẽ đẹp hơn. Thì đợt này anh em cũng hưởng ứng học tập luôn. Thì trước thì cũng bắt thế nhưng mà đôi khi là nó cũng có thể dùng cách khác được. Thế lần này thì xuyên từ bên này sang bên kia để giữ cái đố động, tổng là 10 con vít thoải mái chắc. Nhiều khi mình bắt từ ngoài vào thì mình sợ nó nát cho nên nó cũng ít hơn thì nó cũng có cái dở của nó. Rồi, thoải mái chắc. Đấy, cái nhà họ cẩn thận là mình chia luôn cái đố ở trên cái tim đố là 2,4 m. Thế còn khi chia như thế thì chia làm sao để cho cái lọt sáng kìa, chiều cao lọt sáng. Nếu mà phong thủy thì nó sẽ rơi vào cái cung, cho anh em xem này. Cung này là cung Đỗ Đạt rồi Tài Vượng này. Cả lịch theo lô ban cái thứ là gì đấy, lô ban là Đại Cát, Thuận Khoa. Còn theo có cái của Việt Nam là Đỗ Đạt và Tài Vượng. Đấy, cung đỏ cả âm cả dương đều là số đẹp luôn. Đấy.
Đấy gọi là lọt sáng. Anh em bây giờ đang lắp cái bộ cửa đi 4 cánh mở trong. Bản lề 4D. Nhà này có hai bộ cửa 4 cánh mở quay trong. Còn một bộ ở nhà vẫn chưa đi lắp. Nó cũng giống như này nhưng mà mở ngoài. Đấy. Anh em phải luồn bản lề trước nhé. Anh em đừng chú ý đừng đút ngược nhé, nó không vào đâu. Đấy. Đút luôn 4 cái vào. Trước khi ta lắp rồi ta đo cái chiều ngang của cửa nhé, đo các chiều và thấy nó đều nhau thì chúng ta tiến hành lắp luôn. Còn chỗ nào có nguy cơ bị cấn thì ta xẻo nó đi một tí. Như cái này cái chiều rộng ngang trên và ngang dưới này đang bằng nhau. Như cái bộ này thì ở góc trên thì chúng ta đang phải xẻo đi một tí vì nó rất là kích, nó hơi bị kích thôi. Nhưng thay nếu mà có người cắt chân đi thì là dở hơn nhé. Mình nên cắt ở phía trên cao này hay hơn, là nó dễ chỉnh cửa hơn là so với mình cắt chân. Cái góc tường nó bị côn lại một tí này. Ta lắp bằng vít lở 10 inox nhé. Cách cái mép của cái cửa cuốn này khoảng 10 phân. Mình trừ hao cái tay cầm có thể nó vướng vào cái cửa cuốn, cho nên là chúng ta lùi lại 10 phân cho nó chắc ăn. Chúng ta cho một vít để giữ cửa, sau treo thử cánh lên nhá. Lắp như thế này là không cần máy bắn cốt tia laser gì đâu. Đấy, bước 1 anh em cứ treo cho một con vít, bắn cho một con vít vào đấy giữ cửa đã. Rồi lấy các chiều nó tương đối đi, xong rồi treo cánh cửa lên. Treo một cái cánh cửa lên nhá. Để xem độ cân bằng của nó, thăng bằng về chiều ngang rồi là chiều đứng như thế nào để chúng ta chỉnh cửa. Cái bản lề 4D này thì cứ vặn vít vào trực tiếp thôi. Lề chúng ta cứ lắp từ trên xuống dưới nhá. Đấy, bây giờ chúng ta kiểm tra cái độ thăng bằng của cửa. Cao cho xuống tí rồi. Đấy, bây giờ nó đang hơi cao, chúng ta hạ thấp cửa xuống tí. Trước khi chúng ta hạ cửa vặn lề xuống thì ta kê sẵn cho nó đủ. Đang muốn xuống khoảng 5 ly thì chúng ta kê làm sao nó thấp hơn lúc trước khoảng 5 ly nhé. Đấy, và để nới bản lề ra, chúng ta luồn cái bản lề từ dưới lên. Đấy, chúng ta nhìn cái khe mép ở cái cánh cửa này nó đang rộng hơn ở phía bên này nhá, một tí thôi. Thì sau này chúng ta sẽ đá cái chân khuôn bao này vào ra ngoài một tí là nó sẽ thăng bằng nhau. Chúng ta tiếp tục treo nốt cái cánh thứ hai lên nhá. Đây toàn bộ là kính 8 ly 38 đấy, nặng. Bộ cửa này thì còn vào kính và bơm keo trước. Đấy, cái bản lề cánh thì riêng cái chân bản lề này nó sẽ ngắn hơn, nó không chiếm chỗ của cái chỗ mình làm chốt rút. Đấy, và bây giờ chúng ta tiếp tục cân chỉnh tiếp. Đấy. Nói chung là lúc đầu lắp là nó phải tương đối như thế.
thì sau này chỉnh nó mới dễ được. Chứ lúc đầu mà chúng ta lắp mà xiên xẹo cái là sau là chỉnh rất khó. Cái gì nó cũng phải có cái tương đối, mình nhìn ngắm rồi là mọi chiều nó phải được 97-98%, sau đó là chỉnh cho nó đến 100% nó dễ. Nhà mà có hai cái cửa như này thì chúng ta nên chia cánh nó bằng nhau nhé. Đấy, thì nó mới đẹp được. Khi chúng ta chia đố thì cái chiều cao của nó lấy cái khoảng sáng cho nó vào cái cung đẹp này. Như cái nhà này là đang là 23 60 55 60 đấy, cung đấy là cung rất là đẹp. Cái cung đỏ của nó đẹp cả trên lẫn dưới theo cái thước lô ban. Đấy, bây giờ chúng ta đang chỉnh cái chân, đá cái chân vào tí để cho cửa nó phẳng. Đó. Cái này thì đang phải nâng lên một tí này. Ta lấy đục, lấy cái kê đệm kê lên một tí và để kê này lên là mục đích là để cho hai cái cánh cửa hai bên nó cái khe hở phía trên nó phải bằng nhau nhé. Chứ một bên cao bên thấp là hỏng. Đấy, anh em lắp không cần máy bắn cốt, trong khi đó máy bắn cốt có để ở nhà này. Mình phải làm nào để khi lắp phải nó phải có cái độ tương đối sát so với kết quả thì lắp nó mới nhanh. Bây giờ chúng ta treo nốt một cái cánh cuối cùng lên này. Khi nào lên được cái cánh cuối cùng thì chúng ta bắt đầu mới chỉnh được, gọi là đến mức tuyệt đối. Tuyệt đối thì không phải, nhưng mà cũng phải được 99%. Đây là khóa kim long xịn. Khi mà chúng ta quét lỗ khóa ở nhà mà nó chuẩn thì lên lắp nó rất là nhanh, chính xác tuyệt đối. Đấy, vào nốt cái cánh này, sau đó bắt đầu chỉnh tổng thể nữa là ok. Cơ bản là anh em phải đo trước và các chiều, rồi là mình phải có nhận định để xem có phải cắt gì không, hoặc là bên nào cao bên nào thấp để mình có cái tính toán trước khi mình đưa cánh lên. Không mà lắp rồi mà chỉnh lên thấy nó bên cao bên thấp thì lúc đấy tháo cửa ra nó nát hết tường. Cái bộ này thì nó tương đối là vuông vắn, tại vì cái nề của nó tương đối chuẩn. Thế nhưng mà sang bộ này nhá, bộ này thì lại không chuẩn. Chính vì vậy là tí nữa tôi sẽ nói cho anh em để anh em so sánh để biết cái cách lắp tại sao lại phải như thế nhá. Đấy, bây giờ tấp 4 cánh mà về độ phẳng thì là ok rồi. Bây giờ còn cái chiều khe hở thôi, kiểm tra một khe hở. Ở dưới trên thì được này, mà dưới đang rộng ra. Đấy. Vị trí là chúng ta phải ở dưới nó đang rộng cả phân ấy, cho nên là chúng ta phải đá vào cái bên này một ít, bên kia một ít. Rồi do cái ô cửa này nó hơi bị loe cái chân thôi nhé. Đấy, bây giờ cái cánh này nó hơi cao hơn tí, chúng ta lại tiếp tục vặn vít bản lề để hạ thấp xuống hơn một tí. Kia có cái đường keo đêm qua bơm mà sáng nay chuyển nó bị non keo này, tí nữa phải rạch ra.
rạch ra để bơm lại. Đấy, anh em nhìn thấy cái vạch kẻ này, một đường dài thẳng, sau đó đánh dấu các chốt. Yeah. Cái nhà này cũng gạch đồng tâm siêu cực. Đấy, khoan lỗ các chốt cánh phụ mà nó khi chốt xuống nó không rung rinh gì mà nó phẳng như này mới là đạt yêu cầu này. Riêng cái khe hở giữa này rộng hơn một tí không sao nhé. Đấy, mà mình có thể là cân chỉnh cho hẹp lại được, nhưng mà để rộng hơn một tí thì nó dễ đóng mở cửa. Đây cũng là một bộ cửa 4 cánh giống ở bên kia, mở quay trong, nhưng mà nó khác biệt cái là cái bên này là độ dốc của nó cao, nó dốc xuống nhiều hơn do họ làm nền, họ đánh dốc hơn, cho nên là chúng ta khi lắp mà chúng ta mà không để ý ấy, thì cái khung bao nó sẽ sập sát mặt sàn ấy là không được. Đấy. Thì lúc đó là lắp cửa nó sẽ bị hình bình hành mất. Đấy, cho nên khi chúng ta lắp thì chúng ta quan sát và chúng ta đấy, cái nhận định ban đầu thì chúng ta khi mà thấy cái nền nó dốc như thế chúng ta phải kê kìa, kia 2 lớp gạch thêm kìa. Đấy, và lúc này là cửa nó sẽ hở chân nhiều hơn nhé. Nhưng mà đấy là cái chuyện bình thường, không tránh được. Chứ mình mà cứ theo mặt nền thì cửa hỏng hết. Tại vì cửa nó là hình chữ nhật, các góc nó đều vuông hết. Đấy, để quay cho anh em xem bộ vừa mới lắp xong kìa. Giờ đang bơm keo này. Đấy, nó phẳng như thế là mới đạt yêu cầu nhá. Cửa anh em chúng tôi lắp cái nào cũng phẳng đét. Làm nó ở nhà nó đã phẳng rồi, nhưng mà khi lắp mà không biết được cách lắp ấy, thì nó cũng cửa nó cũng có thể là nó vênh. Đấy. Đấy, quay ở bên ngoài cho anh em xem nhé. Anh em hình dung chưa? Đẹp chưa? Ở tầng dưới là 2 bộ cửa mở quay trong đấy. Quay lên tầng 2, các tầng này. Dãy bên này là cửa 4 cánh xếp trượt này. Thẳng lên trên là đều là 4 cánh xếp trượt. Đây tôi vào quay lại cho anh em xem bên trong. Anh em nhìn thấy cái bản lề 4D chưa? Lúc đầu thì bảo là 9,5 điểm, nhưng mà chắc cũng phải khi lắp xong lên cửa rồi nó phải đáng giá là 11 điểm. Đấy, bản lề 4D đi với cửa sinh pha hệ 55 tem đỏ 4 cánh mở trong nó thế đấy. Anh em mà thấy cửa đẹp thì đừng tiếc một like nhé, rồi đăng ký kênh và chia sẻ cho các bạn khác cùng xem nhé. Cảm ơn vì đã xem nhé. Đây là căn nhà chỗ số 57 Trung Văn này, quận Nam Từ Liêm. Đấy, làm xong nó thế này, bóc tem bóc, nhìn nó rất là đẹp. Phía trên kìa, nhà này có 5 tầng. Cái đường nó hơi hẹp cho nên là không quay xa được cho anh em xem. Đấy, kiểu dáng nó như thế, đẹp không? Chiều nay anh em nghiệm thu xong là chủ nhà thanh toán luôn nhé.
Đây nhìn từ phía trong này. Kiểu dáng nó có vậy thôi. Cửa mở quay trong 4 cánh, bản lề 4D. Tổng mỗi bộ là 16 cái bản lề này. Phụ kiện Kim Long chính hãng. Lần sau tôi lại tranh thủ quay cho anh em xem, ví dụ như là lắp cái bộ cửa 4 cánh mà bản lề 3D lắp như thế nào. Anh em cố gắng đón chờ xem video mới nha. Rồi xin chào anh em.